Hey Siri, Uh-huh. turn on Mi Lamp 1S. Okay, the Mi Lamp 1S is on. Hey Siri, Uh-huh. turn off Mi Lamp. Okay, the Mi Lamp 1S is off. Xin chào tất cả mọi người. Hiện tại trên bàn học của mình ấy có rất là nhiều thứ. Một chiếc laptop, bàn phím, chuột, sách vở, bút và một chiếc màn hình gắn ngoài. Nhưng một thứ rất là quan trọng trên bàn học của mình đấy chính là một chiếc đèn bàn học. Đây là đèn Xiaomi. Và hôm nay mình sẽ giới thiệu về chiếc đèn này. Cùng mình bắt đầu video nhé. Ngay từ đầu khi mình nhìn vào thiết kế của chiếc đèn này mình đã rất là ưng. Nhìn nó rất là tối giản, đơn giản nhưng mà lại tối giản, đẹp một cách tinh tế. Nó có màu trắng rất là nổi bật trên bàn học của mình. Việc chiếc đèn nó có thiết kế đẹp, tinh tế, khi mình nhìn vào nó mình thích thì nó rất là quan trọng. Khi mà các bạn đặt chiếc đèn này lên trên bàn mà mình ngồi vào làm việc, mình ngồi vào học tập, mình sẽ có cảm hứng hơn và tất nhiên làm việc cũng sẽ hiệu quả hơn. Đấy là cái thiết kế đẹp nó mang lại cho chúng ta một cái tư tưởng thoải mái, một cái tâm trạng thoải mái trước khi mình bắt đầu vào học, trước khi mình bắt đầu vào làm. Chính vì vậy nên thiết kế đẹp cũng mang một phần ý nghĩa rất là quan trọng. Các bạn thử tưởng tượng xem, nếu như bây giờ mình mua một chiếc đèn bàn học ngày xưa, mình nhớ ngày xưa cái hồi mình còn bé, mình dùng cái chiếc bàn học mà nó cong lên này và cái bóng của nó chiếu xuống cái dạng nó giống như một cái ống như thế này, thì khi mà mình đặt vào trong một chiếc bàn mà có thiết kế hiện đại thì trông nó sẽ không tông xoẹt tông. Các bạn để ý xem, khi mà mình đặt chiếc đèn này vào cái bàn làm việc của mình, tổng thể của nó nhìn rất là hài hòa, nhìn rất là cân đối. Mình rất là thích chiếc đèn này, nó hợp với cái phong cách của mình, phong cách tối giản, phong cách đơn giản nhưng mà mang một cái vẻ đẹp sang trọng, tinh tế. Chiếc đèn này được làm bằng kim loại và khi mà mình sờ vào chiếc đèn này cảm giác rất là thích. Nó không bị ọp ẹp, là những cái nhựa, nó không phải là những cái nhựa ọp ẹp, là mình sờ vào cảm giác rất là thích, cứng cáp và sờ mát lạnh luôn. Chất liệu kim loại, sờ mát lạnh. Dù vẻ đẹp bên ngoài có đẹp như thế nào đi chăng nữa thì chúng ta vẫn cần phải nói đến cái chức năng của nó, vì đẹp đến mấy mà chức năng không ra gì thì cũng vứt đi. Các cụ đã nói rồi, tốt gỗ hồn tốt nước sơn. Mình sẽ giới thiệu với các bạn về chức năng của chiếc đèn này, một chức năng của nó cực kỳ là đáng giá luôn. Đầu tiên là nói về chiếc đèn Xiaomi này thì nó được giới thiệu ngay, đó là công nghệ bảo vệ mắt. Chiếc đèn này nó sẽ hạn chế cái việc nháy đèn liên tục. Nháy đèn liên tục nó nghĩa là như thế nào? Bình thường các bạn tưởng tượng ngày xưa mình dùng những cái đèn ấy, thực chất nó không phải là nó sáng liên tục đâu, mà nó sẽ tắt đi xong nó lại bật lên, tức là nó chớp nháy trong một cái khoảng thời gian rất ngắn thì nó xảy ra chớp nháy liên tục. Các bạn liên tưởng đến cái việc khi mà đi ngoài đường ấy, nếu bạn nào để ý, ví dụ như chiếc xe ô tô đang đi, mình nhìn vào cái bánh xe của nó, đôi khi mình thấy mặc dù chiếc xe vẫn đang lăn bánh ở trên đường nhưng mà bánh của nó không quay, bởi vì cái tần số quay của cái bánh xe ấy, nó trùng với tần số quét mắt của bạn. Bình thường với những cái đèn ngày xưa thì nó sẽ chớp nháy liên tục, nhưng mà chiếc đèn này thì không, nó phát ra ánh sáng liên tục và nó không tắt, nó không tắt, không sáng lên liên tục, nó luôn là một màu sáng. Đấy là cái tính năng bảo vệ mắt. Bởi vì khi mà các bạn nhìn vào những cái đèn mà nó chớp nháy liên tục như vậy, mắt nó sẽ phải hoạt động nhiều hơn và nó sẽ làm cho mắt của bạn mỏi hơn. Nên đây là tính năng bảo vệ mắt của chiếc đèn Xiaomi này, rất là hay. Cách dùng chiếc đèn này rất là đơn giản. Ở đây mọi người có thể thấy có một cái núm xoay, thì khi mình bấm vào cái núm này chiếc đèn sẽ phát sáng và cái núm này có thể xoay được. Lúc mà mình xoay thì nó sẽ giảm cường độ sáng, và khi mà mình xoay và mình kết hợp ấn xuống nữa thì nó sẽ đổi chế độ màu, đổi hiển thị ánh sáng đó, đổi từ màu trắng sang màu vàng và từ màu vàng sang màu trắng. Còn khi mà mình chỉ xoay không thì nó sẽ giảm cường độ sáng đó, rất là đơn giản. Bình thường khi mà mình dùng chiếc đèn này, mình hay để cái đèn này nó trùng với, nó ngang, nó song song với mặt bàn của mình, song song với mặt hoặc là thấp hơn một chút. Bởi vì khi mà mình ngồi, nếu như mà cái đèn này nếu mà cao quá, nếu như chiếc đèn này mình để cao quá thì cái ánh sáng từ cái bóng đèn ở trên này nó có thể dọi vào trong mắt của mình, là mình sẽ phải tất nhiên là khi mà mình nhìn vào một cái bóng đèn lâu quá, cái bóng đèn nó chói vào mắt thì cảm giác mắt nó sẽ rất là nhanh mỏi,
và như vậy nó sẽ không tốt cho mắt, nên bình thường mình sẽ hay để nó song song với mặt bàn. Như vậy mình có thể tránh được cái trường hợp mình nhìn trực tiếp vào trong cái bóng đèn, và như vậy mắt của mình nó sẽ đỡ mỏi hơn và mình có thể làm việc hoặc là học tập được lâu hơn. Cái hay của chiếc đèn này đấy là nó có thể chuyển đổi linh hoạt được màu sắc và cường độ sáng. Như các bạn thấy khi mà mình xoay cái búm xoay sang bên trái bên phải thì nó có thể chỉnh được cái cường độ sáng yếu hay cường độ sáng mạnh, sáng càng nhiều hoặc sáng càng ít. Và khi mà mình ấn xuống và mình xoay thì nó có thể đổi được màu và ánh sáng. Cái việc này rất là quan trọng, bởi vì đối với mỗi một cái công việc hoặc là mỗi một cái hành động mình muốn có một cái cường độ ánh sáng hoặc là màu sắc ánh sáng khác nhau. Ví dụ như khi đọc sách mình mong muốn đèn nó, cái màu đèn ấy nó phải vàng một chút và ánh sáng nó vừa phải, không bị chói quá, thì mình có thể điều chỉnh được cái ánh sáng cũng như là cái màu sắc của ánh sáng đối với đọc sách. Bởi vì khi mình đọc sách ấy, cái trang giấy là màu trắng, nếu như mình dùng cái ánh sáng màu vàng thì nó có thể giảm thiểu cái việc mỏi mắt của chúng ta khi mà đọc sách. Hoặc khi mình làm việc với máy tính, mình thường hay sử dụng chế độ ánh sáng trắng pha một chút vàng thôi, nhưng mà cái cường độ sáng phải mạnh. Đó, với từng cái công việc mà mình làm ấy, ví dụ đọc sách hoặc là khi làm việc với máy tính, mình mong muốn là chiếc đèn này có thể chỉnh được các mức khác nhau để phù hợp với cái nhu cầu của mình, thì chiếc đèn này đáp ứng rất là tốt với cái nhu cầu đấy. Cái bóng đèn này rất là hay ở một cái nữa, đấy là cái bóng đèn của nó rất là dài. Đây các bạn thấy có thể chứ cái bóng đèn của nó dài hơn một găng tay của mình. Cái này để làm gì? Để khi mà mình để cái đèn nó như thế này ấy, thì cái diện tích chiếu sáng, cái diện tích mà nó có thể tỏa xuống bên dưới là nhiều nhất có thể. Những cái đèn bàn ngày xưa ấy, các bạn nhớ là nó có một cái kiểu thiết kế như này, có cái bóng ở bên trong và sau đấy nó chỉ dọi xuống một cái khoảng rất là bé thôi. Như vậy khi mà mình làm việc hay là khi mình đọc sách thì nó chỉ giới hạn lại cái ánh sáng ở trong một cái khu vực nhất định. Nhưng với chiếc đèn này, khi mà nó có thể trải dài như vậy thì các bạn có thể nhìn thấy là toàn bộ cái gần như là một nửa cái mặt bàn của mình, một nửa diện tích của bàn đều nhận được cái ánh sáng, và ánh sáng trên chiếc đèn này rất đều nhau. Trên từng cái điểm mà nó phát sáng thì ánh sáng tỏa ra rất là đều nhau, vì vậy nên nó sẽ không, vì vậy nên cái diện tích sử dụng của mình là nhiều nhất có thể. Và một điều quan trọng là khi mà mình làm việc với máy tính ấy, khi mình mở máy tính lên như này, các bạn nếu như bạn nào đã từng làm việc trong đêm với máy tính, khi mà các bạn tắt hết đèn đi và chỉ làm việc với máy tính thôi thì cái ánh sáng từ màn hình tỏa ra ấy, nó rất là mạnh. Kể cả các bạn bật chế độ Night Light hoặc là giảm ánh sáng đi thì nó cũng không, thì cái việc chênh lệch độ sáng giữa cái màu đen và màu trắng từ màn hình phát ra của các bạn làm cho mắt các bạn mỏi nhanh hơn. Vì vậy khi các bạn làm việc lâu dài từ 15 cho đến 20 phút, các bạn đã cảm thấy mắt của các bạn có vẻ như là nó đã bắt đầu mỏi và không muốn làm việc nữa. Nhưng mà khi mà mình dùng cái đèn này, thường mình hay dùng để đằng sau như thế này, thì máy tính của mình thay vì cái việc cái độ tương phản sáng giữa màu đen và màu của màn hình ấy, thì bây giờ đèn này nó tỏa ra, nó như một cái đèn nền ở đằng sau. Như vậy khi mà nó làm trung hòa cái màu sắc, và khi mà mình nhìn vào cái màn hình máy tính ấy, mình không bị mỏi lâu. Chính vì vậy nên nó giúp mình làm việc được lâu hơn và mình có thể tập trung vào công việc của mình tốt hơn. Cái đèn này được gọi là Smart, nghĩa là thông minh. Thì nó thông minh như thế nào? Đèn này nó có thể kết nối được với điện thoại của các bạn. Để mình cho các bạn xem. Đây là chiếc điện thoại mình đã kết nối với chiếc đèn này. Tất cả mọi thao tác trên chiếc đèn các bạn có thể sử dụng ở trên app. Đây mình có thể điều chỉnh được, các bạn thấy mình đang điều chỉnh cái cường độ sáng của chiếc đèn. Mình sẽ tăng cường độ sáng lên, hoặc là mình có thể thay đổi được cái màu sắc hiển thị. Đó. Đó. Tất nhiên mình cũng có thể tắt chiếc đèn đi hoặc là bật chiếc đèn lên. Bạn có thể dùng cái ứng dụng ở bất cứ đâu, không cần thiết phải ở trong nhà của các bạn. Các bạn có thể đang ở công ty và điều khiển chiếc đèn này như một hacker. Đây là giao diện khi mà mình sử dụng app để điều khiển chiếc đèn này. Chúng ta có thể bật hoặc là tắt. Đó, khi mà bật hoặc tắt thì nó có thể điều chỉnh được cái chiếc đèn này. Và ở đây ứng dụng này cung cấp chúng ta những cái chế độ đọc mà mọi người thường hay sử dụng. Đầu tiên là chế độ tùy chỉnh, có thể thay đổi được màu sắc cũng như là cường độ sáng. Đó, vuốt lên trên, vuốt lên xuống dưới sẽ thay đổi cái cường độ sáng, và vuốt sang phải, vuốt sang trái sẽ thay đổi cái màu sắc của chiếc đèn. Tiếp theo nữa là chế độ đọc. Đây là chế độ thích hợp cho việc đọc sách. Tiếp theo nữa là chế độ PC. Cái chế độ này như lúc nãy mình đã nói, mình thường dùng trong buổi đêm khi mà mình tắt hết đèn đi và sử dụng chiếc đèn này làm cái background, làm chiếc đèn nền.
chiếc đèn này khi mà mình bật chế độ này lên ấy, nó sẽ tỏa ra cái ánh sáng màu vàng. Ánh sáng màu vàng này có thể làm giảm bớt cái ánh sáng xanh phát ra từ máy tính. Đây là một loại ánh sáng có hại cho mắt vào buổi đêm, nên việc trung hòa với cái màu sắc màu vàng này với cái ánh sáng vàng này, nó có thể giảm đáng kể cái ánh sáng xanh khi mà nó đi vào mắt của chúng ta. Ngoài ra ở đây các bạn có thể cài đặt chế độ bật hoặc chế độ tắt, hẹn giờ bật hoặc là hẹn giờ tắt. Có chế độ trẻ em. Khi mà bật chế độ trẻ em này lên thì nhiệt độ màu sẽ giới hạn ở mức tối đa là 4000K. Điều này sẽ giúp bảo vệ thị lực của trẻ bằng cách giảm tỷ lệ ánh sáng xanh phát ra, nhờ đó mắt của trẻ không bị tổn thương. Ví dụ như là các bạn nhỏ đọc sách thì có thể bật cái chế độ này lên. Ứng dụng này cũng cung cấp thêm các cái chế độ đọc khác, ví dụ như chế độ tập trung. Đó, khi mình bấm lên thì nó sẽ tỏa ra ánh sáng sáng. Chế độ tập trung, khi mình bấm vào từng chế độ nó sẽ thay đổi cái màu sắc cũng như là cường độ sáng của chiếc đèn. Đọc, ánh nến lung linh. Còn một phần nữa là thông báo về flash. Khi các bạn nhìn quá lâu vào màn hình thì cứ sau một khoảng thời gian thì nó sẽ nhấp nháy đèn như vậy để báo cho chúng ta biết rằng là chúng ta có thể nhìn mắt ra bên khác, nhìn mắt đến một cái điểm khác để bảo vệ mắt của chúng ta, tránh việc mắt tập trung vào một thiết bị quá lâu. Chế độ PC. Đó. Ngoài ra nữa, chiếc đèn này cũng có thể tích hợp vào trong Apple Home trên các thiết bị của Apple. Ví dụ như mình có thể truy cập vào trong ứng dụng là Home ở trên iOS. Và đương nhiên khi mà chúng ta có thể dùng với ứng dụng Home ở trên các thiết bị của Apple thì mình có thể dùng Siri để điều khiển cái đèn này. Như lúc nãy ở đầu video mình đã cho các bạn xem. Hey Siri, turn on Mi Lamp 1S. Okay, the Mi Lamp 1S is on. Đó, mà có thể thấy chiếc đèn đã được bật lên. Nếu như tắt đi, chúng ta có thể gọi Siri để tắt chiếc đèn này. Hey Siri, turn off the lamp. Okay, the Mi Lamp 1S is off. Đó, các bạn có thể thấy rất là tiện dụng luôn. Chiếc đèn này ngoài việc mình sử dụng để học tập, làm việc, đọc sách, mình cũng dùng nó như một chiếc đèn ngủ. Bởi vì khi mà các bạn dùng ở trong đêm ấy, mình mong muốn là cái ánh sáng của mình nó là nhỏ nhất có thể. Việc bật đèn ngủ ấy thì cái đèn ngủ nó sẽ tỏa ánh sáng ra cả phòng, và đôi khi lúc mà đêm dậy mình đi vệ sinh hoặc là mình mong muốn mắt của mình nó chưa làm quen được với ánh sáng ấy, thì mình có thể bật chiếc đèn này lên, và như vậy mắt mình sẽ không phải làm quen ngay với việc cái ánh sáng nó dọi vào mắt. Chính vì vậy việc cái đèn này có thể cung cấp cái cường độ sáng rất là yếu, rất là nhỏ, và cộng thêm với nó có thể chỉnh được cái màu sắc ánh sáng. Vì vậy nên buổi đêm khi mà mình cần, ví dụ như là trước khi đi ngủ một chút hoặc là đêm dậy mình đi vệ sinh, thì mình có thể bật chiếc đèn này lên thay vì cái việc là bật đèn ngủ. Và ví dụ như là hôm nào mà mình ngủ quên đi chăng nữa thì mình có thể hẹn giờ cho chiếc đèn này có thể tự tắt, rất là tiện. Khen từ nãy đến giờ rồi, đây là những cái điểm chê của chiếc đèn này. Thứ nhất, các bạn có thể nhìn thấy về cái thiết kế của cái đèn ấy, cái phần thân của nó rất là dài và mình không thể chỉnh được cái thân này, tức là nó đã cố định như thế này rồi, mình chỉ có thể là mình kéo ra hoặc kéo vào như thế này thôi. Nhưng mà khi mà mình làm việc với máy tính và mình dùng cái màn hình gắn ngoài này, lúc mà mình muốn sử dụng để làm đèn ấy, mình phải kéo nó rất là cao như thế này để có thể phủ được ánh sáng toàn bộ cái bàn làm việc của mình. Nhưng mà như vậy mình sẽ phải nhìn trực tiếp vào trong cái bóng đèn này. Một phần nào đấy cái bóng đèn này nó vẫn dọi vào trong mắt của mình, và khi mà mình nhìn lên cái màn hình rời này ấy, mình cảm thấy là mắt của mình vẫn bị chói. Nên là ví dụ như là Xiaomi có thể cải thiện được cái chiều cao này, có thể nâng lên hoặc hạ xuống, thì đấy là một điều rất là tốt khi mà có thể nâng cao được cái cũng như là hạ thấp chiều cao của cái đèn này. Thứ hai nữa về mức giá của chiếc đèn này. Chiếc đèn này thời điểm hiện tại đang có giá là 650.000 trong một chiếc đèn. Mình nghĩ rằng chiếc đèn bàn học 650.000 là một mức giá khá là cao. Nó chưa phải là cái mức giá phổ biến để tất cả mọi người có thể tiếp cận được. Nếu như nó có thể giảm về cái mức từ 450.000 cho đến 500.000, mình nghĩ như vậy sẽ hợp lý hơn. Cũng một điều nữa, nếu như mình có thể sửa chiếc đèn này, mình mong muốn nó có thể thiết kế thêm một cái phần ở cái chỗ bóng điện tỏa ra này, nó có một cái tấm phủ hoặc là cái gì đấy chéo như thế này chẳng hạn, để khi mà mình cho nó lên cao một chút thì mắt của mình không phải nhìn trực tiếp vào trong cái bóng đèn, vì nó sẽ tỏa xuống như thế này và mình sẽ hạn chế được cái việc nhìn trực tiếp vào trong bóng đèn. Thì như vậy mắt của mình nó sẽ
cảm thấy là nó có thể tập trung và làm việc lâu hơn, thay vì việc một lúc mà nhìn vào cái bóng đèn nó tỏa vào trong mắt thì rất dễ làm mắt mệt mỏi và cảm thấy khó chịu. Rồi, đấy là những cái chia sẻ của mình về chiếc đèn Xiaomi này. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem video của mình và hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp. Bye bye!